Đi về đây là ở nhà mọi người gói bánh tét nhưng Trinh không có biết gói, về để gom gói tủ. Có những ánh hào quang rực rỡ đến mức khiến người ta tin rằng chủ nhân của nó sẽ bất tử trên bầu trời nghệ thuật. Nhưng rồi, cũng có những ánh hào quang vụt tắt đột ngột để lại khoảng trống khiến cả một thế hệ khán giả ngỡ ngàng. Việt Trinh chính là một trong những nhân vật như thế. Từ một diễn viên bước ra từ vùng quê, mang theo đôi mắt buồn có thể xuyên qua trái tim bất kỳ ai, Việt Trinh nhanh chóng trở thành biểu tượng của cả thập niên 90. Người đẹp Tây Đô không chỉ là một vai diễn, mà là một cột mốc văn hóa. Cô đi đến đâu, khán giả theo đến đó. Cô xuất hiện nơi nào, ánh nhìn rọi sáng nơi ấy. Đỉnh cao, danh tiếng, tiền bạc, mọi thứ đều tìm đến cô nhanh đến mức tưởng như số phận đã ưu ái dựng sẵn một con đường dành riêng cho cô. Nhưng phía sau gương mặt ấy, phía sau những vai diễn từng làm triệu người rơi lệ, lại là một câu chuyện khác. Một góc tối mà chính cô cũng không đủ dũng khí nhắc đến trong nhiều năm. Một sai lầm đã đẩy cả cuộc đời cô sang hướng rẽ không bao giờ quay lại được nữa. Một nỗi ân hận âm ỉ, dây dứt như vết thương của càng chạm càng đau. Hôm nay, chúng ta cùng nhìn lại hành trình đầy biến động ấy, không phải để phán xét, mà để hiểu. Hiểu điều gì đã khiến một ngôi sao chói sáng bậc nhất phải lùi về sống trong lặng lẽ. Hiểu cái giá thực sự của hào quang. Và hiểu vì sao nỗi ân hận đó trở thành dấu ấn sâu nhất đời Việt Trinh. Trước khi bắt đầu, mời quý vị nhấn đăng ký kênh để cùng tôi đi tiếp hành trình đầy cảm xúc này. Trước khi trở thành người đẹp Tây Đô được cả nước gọi tên, Việt Trinh chỉ là một cô bé tỉnh lẻ với tuổi thơ nhiều hơn là những khoảng lặng. Không phải sinh ra trong nhung lụa, cô lớn lên giữa cảnh nhà chật, bữa cơm đôi khi còn lo chưa đủ. Nhưng chính trong không gian chật chội ấy, một thế giới khác âm thầm được mở ra, thế giới của những cuộn băng video, của màn ảnh nhỏ, của những gương mặt diễn viên mà cô bé ngày nào chỉ dám ngồi ôm gối nhìn say mê. Gia đình không có truyền thống nghệ thuật, cũng chẳng ai nghĩ một ngày nào đó con gái mình sẽ trở thành minh tinh. Họ chỉ mong cô học hành đủ để có một công việc ổn định, một cuộc đời yên ả. Thế nhưng từ rất sớm, trong mắt Việt Trinh đã có một thứ ánh sáng khác. Ánh sáng của những giấc mơ vượt khỏi lũy tre, vượt khỏi những buổi chiều buồn nhìn mưa rơi trước hiên nhà. Tuổi thơ của cô không ồn ào, nhưng lại đầy chi tiết mà sau này, mỗi khi nhắc lại, người ta mới thấy như thể số phận đã âm thầm gieo mầm cho một cuộc đời vừa rực rỡ vừa nhiều bão tố. Một cô bé nhạy cảm, dễ xúc động, hay khóc vì một cảnh phim buồn, hay im lặng rất lâu chỉ vì một câu nói vô tình của người lớn. Chính sự nhạy cảm đó đã giúp cô nhập vai xuất thân, nhưng cũng chính nó khiến cô dễ tổn thương hơn bất kỳ ai. Bước ngoặt đến khi cô rời quê, ôm theo chút can đảm của tuổi trẻ để lên thành phố tìm cơ hội. Không có ô dù, không có ai dẫn dắt. Việt Trinh bắt đầu bằng những ngày casting thất bại nhiều hơn là thành công. Có những buổi chiều đứng chờ cả tiếng đồng hồ chỉ để nghe một câu từ chối. Có những lần quay về phòng trọ trong túi chỉ còn đủ tiền cho một bữa ăn đạm bạc. Thế nhưng, giữa vô số gương mặt mới, đôi mắt sâu, buồn và đầy cảm xúc của cô dần được chú ý. Cơ hội đến như một cánh cửa hé rất khẽ. Vài vai phụ, vài khoảnh khắc thoáng qua trên màn ảnh. Nhưng khán giả lại nhớ, đạo diễn lại để ý, và số phận như đẩy cô đi nhanh hơn dự định. Từ những vai nhỏ, cô được giao những nhân vật nhiều đất diễn hơn, phức tạp hơn, đòi hỏi chiều sâu nội tâm nhiều hơn. Ở đó, Việt Trinh không chỉ diễn, cô sống cùng nhân vật, đau cùng họ, khóc cùng họ. Rồi một ngày, vai diễn định mệnh tìm đến, vai diễn đưa cô từ một nữ diễn viên triển vọng trở thành biểu tượng của cả một giai đoạn. Từ khoảnh khắc ấy, đường đời của cô rẽ sang một hướng khác, huy hoàng hơn, chói sáng hơn, nhưng cũng đồng thời đặt nền móng cho những lựa chọn sau này mà mỗi khi ngoái nhìn lại, cô chỉ có thể thầm tiếc nuối. Bởi lẽ, cùng với danh vọng đột ngột là những mối quan hệ, những cám dỗ, những lời mời gọi mà nếu là một cô gái bình thường, có lẽ cô sẽ chưa bao giờ phải đối mặt. Và chính từ đây, bước chân trẻ dại ấy bắt đầu tiến dần về phía sai lầm mà sau này trở thành nỗi ân hận lớn nhất đời mình. Nếu chỉ nhìn vào những tấm poster phim, những bìa báo khổ lớn in hình Việt Trinh với đôi mắt u buồn đặc trưng, người ta sẽ nghĩ cuộc đời cô chỉ toàn những tràng pháo tay. Nhưng để hiểu vì sao sau này cô lại nói mình đã đánh mất quá nhiều, ta phải quay lại đúng thời điểm mọi thứ bắt đầu rực sáng, cũng là lúc mặt tối âm thầm mở cửa.
Thập niên 90, phim Việt trên màn ảnh nhỏ là món ăn tinh thần không thể thiếu của hàng triệu gia đình. Giữa vô số gương mặt mới, Việt Trinh xuất hiện như một tông màu khác hẳn, vừa sắc sảo, vừa mong manh, vừa như có chuyện gì đó muốn giấu. Đạo diễn thích gương mặt đó vì chỉ cần một cái ngoái đầu, một lần rưng rưng nước mắt, cả khung hình như lắng lại. Rồi đến lúc cái tên Việt Trinh không còn đứng ở hàng thứ 3, thứ 4 trong bảng phân vai nữa. Nó được đặt lên hàng đầu. Từ những bộ phim quen thuộc với khán giả, từ những nhân vật đa đoan, khổ mệnh, cô bước thẳng lên hàng sau. Những bộ phim ấy không chỉ thành công, mà còn gắn liền với ký ức của một thế hệ. Người ta không còn gọi cô bằng tên thật, mà gọi cô bằng tên nhân vật. Như thể cô sinh ra để diễn đúng những vai đó. Ngày ấy, lịch làm việc của cô kín đặc. Sáng ở phim trường này, trưa đã vội vã chạy sang bối cảnh khác, tối lại lên trường quay truyền hình. Thời gian ngủ có khi chỉ là vài tiếng ngắt quãng trên chiếc ghế gấp. Nhưng kỳ lạ thay, mỗi khi máy quay chạy, gương mặt vẫn sáng, đôi mắt vẫn sâu, cảm xúc vẫn đầy. Cô như sống bằng năng lượng của cả trăm người cộng lại. Cùng với đó, làn sóng người hâm mộ dâng lên không khác gì một cơn thủy triều. Thư tay, quà, những cuộc gặp gỡ, những lời tỏ tình ngây ngô lẫn những ánh nhìn đầy mến mộ. Hào quang không chỉ nằm ở những tấm bằng khen, mà còn trong cảm giác đi đến đâu cũng được nhận ra, được gọi tên, được tung hô. Nhưng chính tại đây, ở điểm rực rỡ nhất, những đường nứt rất nhỏ bắt đầu xuất hiện. Khi một cô gái xuất thân bình thường bỗng trở thành tâm điểm, xung quanh cô không chỉ có đồng nghiệp tốt và người hâm mộ chân thành, còn có những cái bắt tay tưởng như thân tình nhưng ẩn sau là toan tính. Những lời mời dự tiệc, những buổi gặp gỡ làm ăn, những lời hứa hẹn về tương lai sáng lạng hơn nữa nếu biết chọn đúng người đồng hành. Trong mê cung đó, một Việt Trinh mỏng manh và dễ tin lại đang ở tuổi dễ mềm lòng nhất. Cô không phải người tính toán. Cô bước vào các mối quan hệ cũng giống như khi bước vào một vai diễn, dùng cả trái tim. Nhưng đời thực không phải phim, chỉ khác một chi tiết nhỏ. Phim thì có đạo diễn, có kịch bản, có thể cắt dựng lại. Còn ngoài đời, mỗi lựa chọn là một dấu mực in thẳng vào số phận. Đỉnh cao danh vọng mang đến cho cô nhiều điều: tiền bạc, tên tuổi, quyền lựa chọn. Nhưng nó cũng khiến cô tin rằng mình đủ mạnh để chèo lái mọi thứ, rằng mình có thể vừa đứng trên sân khấu, vừa bước sâu vào những quỹ đạo phức tạp bên ngoài mà không bị cuốn trôi. Niềm tin đó, về sau, lại chính là một phần của cái giá mà cô phải trả. Những năm rực rỡ ấy nhìn lại, người ta chỉ thấy một Việt Trinh đẹp như mơ, diễn như sống thật, ở đâu cũng là tâm điểm. Còn cô, khi nhớ lại nhìn thấy một điều khác. Đó là quãng thời gian mình đã bước quá nhanh, quá xa, quá sâu vào vùng hào quang, đến mức không còn phân biệt được đâu là ánh sáng dành cho mình, đâu là ánh sáng dùng để che đi những chiếc bẫy đang chờ. Và rồi, giữa lúc tên tuổi ở trên đỉnh, một quyết định tưởng như riêng tư, một lần chọn nhầm niềm tin, đã âm thầm đặt dấu chấm hết cho chuỗi ngày huy hoàng. Đó chính là sợi dây nối thẳng tới nỗi ân hận lớn nhất đời cô. Nhưng chuyện đó đã bắt đầu như thế nào? Và tại sao một sai lầm lại có thể khiến cả đời người đổi hướng? Có một buổi sáng, Việt Trinh thức dậy và thấy gương mặt mình tràn ngập trên mặt báo. Nhưng đó không còn là những dòng tán dương về nhan sắc và diễn xuất, mà là những tích chữ to, sắc lạnh, xoáy thẳng vào đời tư. Người ta không còn gọi cô là ngôi sao, nữ chính, mà gọi bằng một danh xưng khác, người tình của. Chỉ một đêm, vị trí của cô trong lòng khán giả như bị kéo tụt khỏi bệ đỡ. Trong gió không ập đến bằng một tiếng nổ, mà bằng những đợt sóng nhỏ, âm thầm mà dai dẳng. Ban đầu là vài lời xì xào trong hậu trường, những ánh mắt nhìn nhau đầy ẩn ý khi cô bước vào phim trường. Rồi đến những cuộc điện thoại ít dần, những lời mời đóng phim đột ngột, im lặng. Cô vẫn là diễn viên đó, tài năng đó, nhưng không khí xung quanh đã khác. Người ta e dè khi nhắc đến tên cô trong các dự án mới, như thể kèm theo cái tên ấy là cả một vùng rủi ro khó đoán. Ở bên ngoài, dư luận vẽ nên đủ loại câu chuyện. Có người thương, có người giận, có người hả hê. Người ta tranh cãi xem cô là nạn nhân hay là người chọn sai. Nhưng với Việt Trinh, điều làm cô đau nhất không phải là những bình luận xa lạ,
mà là ánh mắt của những người thân, ánh mắt của mẹ, của gia đình và cả của những khán giả đã từng coi cô như nàng thơ thanh khiết của màn ảnh. Sai lầm của cô, nếu tách ra khỏi ánh đèn, vốn chỉ là chuyện của một người phụ nữ lỡ tin vào tình cảm. Nhưng khi người phụ nữ ấy là ngôi sao, mọi thứ lập tức phóng đại lên gấp trăm lần. Cô không chỉ chịu trách nhiệm cho trái tim mình, mà còn gánh luôn kỳ vọng của cả một lớp khán giả từng tin rằng thần tượng của họ sẽ không được phép vấp ngã. Và khi cô vấp, cái ngã đó ồn ào hơn bất kỳ ai. Có những đêm, Việt Trinh ngồi một mình trong căn phòng tối, bật tivi mà không dám xem kênh giải trí, không dám đọc báo, không dám lên sân khấu. Mỗi lần mở cửa ra ngoài, cô có cảm giác như tất cả đều đang nhìn mình. Không ai nói gì, nhưng trong đầu cô tự nghe câu hỏi: tại sao lại chọn con đường đó? Tại sao lại đặt niềm tin vào nhầm chỗ? Đó là lúc nỗi ân hận bắt đầu hình thành, không phải trong một khoảnh khắc bừng tỉnh, mà là từng chút một, khi cô dần hiểu ra cái giá phải trả không chỉ là vài bộ phim bị dừng, vài cơ hội bị mất. Cái giá ấy còn là niềm tin bị sứt mẻ, là hình ảnh đã xây dựng suốt bao năm phút chốc rạn nứt, là cảm giác có lỗi với chính những người đã yêu thương mình không điều kiện. Những cuộc gọi công việc thưa dần, rồi cắt hẳn. Lịch làm việc từng kín mít giờ trống trơn. Điện thoại im lặng lâu đến mức cô phải tự bật nhạc lên cho đỡ sợ. Trong khoảng lặng ấy, Việt Trinh buộc phải đối diện với một sự thật: danh vọng, nếu đặt trên nền tảng của những lựa chọn sai, có thể sụp đổ nhanh hơn cả lúc nó được xây nên. Điều làm cô dây dứt không chỉ là việc sự nghiệp bị ảnh hưởng, mà là cảm giác mình đã để cho cuộc đời rẽ sang một hướng mà nếu tỉnh táo hơn, chậm lại một chút, có lẽ cô đã không đi vào. Cô ân hận vì đã để trái tim dẫn đường trong một mê cung mà mọi lối rẽ đều được thiết kế bởi người khác. Từ đó, mỗi lần nhìn lại, cô không chỉ thấy một scandal mà thấy phiên bản trẻ dại của chính mình, vừa đáng thương, vừa đáng trách. Đỉnh điểm của cơn bão là lúc cô đứng trước lựa chọn tiếp tục chiến đấu trong showbiz giữa muôn trùng ánh nhìn soi xét, hay tự tay rút phích điện, tắt hết ánh đèn đang chiếu vào mình, rồi biến mất. Và Việt Trinh, người từng chói sáng trên màn ảnh, đã chọn cách lùi lại, không thông cáo báo chí ầm ĩ, không tuyên bố đanh thép. Chỉ là một ngày, cô không còn xuất hiện trước ống kính nữa. Nếu có thể quay lại, liệu cô có chọn khác đi? Câu hỏi ấy theo cô suốt nhiều năm, như một bản án lững lờ không bao giờ tuyên xong. Bởi mất mát lớn nhất không chỉ là những vai diễn dang dở, mà là cảm giác đã đánh mất một phần đời mà lẽ ra có thể bình yên hơn, trọn vẹn hơn. Và cũng từ đây, một trang mới mở ra, trang đời mà Việt Trinh không còn là nữ hoàng của màn ảnh, mà là một người phụ nữ lặng lẽ thu mình về phía sau ánh đèn, bắt đầu học cách sống chung với chính nỗi ân hận của mình. Khi ánh đèn sân khấu đã tắt, cuộc đời của một ngôi sao thường rẽ sang hai hướng: hoặc níu kéo hào quang bằng mọi giá, hoặc chấp nhận buông tay để tìm cho mình một nhịp sống khác. Việt Trinh chọn hướng thứ hai, nhẹ nhàng, lặng lẽ, nhưng không hề đơn giản. Sau những năm tháng sóng gió, cô xuất hiện thưa dần trên màn ảnh. Không còn lịch quay kín mít, không còn những vai chính nặng ký nối đuôi nhau, khán giả chỉ thỉnh thoảng thấy cô trong một vài chương trình, vài dự án phù hợp với sức khỏe và tâm thế hiện tại. Cách cô trở lại cũng rất hiền, không ồn ào tuyên bố, không cố chứng minh mình vẫn còn hot, mà giống như một người bạn cũ ghé lại chào khán giả, kể vài câu chuyện, rồi lại lùi về phía sau. Đời sống riêng của cô cũng giản dị hơn rất nhiều so với tưởng tượng về một ngôi sao một thời. Thay vì những buổi tiệc tùng, sự kiện liên miên, Việt Trinh chọn không gian yên tĩnh, ít người, ít thị phi. Cô dành nhiều thời gian hơn cho những việc nhỏ nhưng có ý nghĩa với bản thân: chăm sóc nhà cửa, đọc sách, gặp gỡ một số ít bạn bè thân, tham gia những hoạt động thiện nguyện khi có điều kiện. Nhịp sống chậm lại, nhưng cũng vì vậy mà sâu hơn. Nỗi ân hận lớn nhất đời, sai lầm đã kéo theo bao hệ lụy, dĩ nhiên không thể biến mất chỉ vì thời gian trôi qua. Nhưng thay vì để nó ám ảnh mỗi ngày, Việt Trinh học cách nhìn thẳng vào nó. Cô không còn né tránh khi người ta nhắc đến những biến cố đã qua, cũng không tô hồng hay đổ lỗi cho hoàn cảnh. Nỗi dây dứt ấy được cô biến thành một dạng chuông nhắc, để mỗi khi định quyết định điều gì, cô tự hỏi, mình có đang đi lại trên dấu chân cũ hay không? Một điều thay đổi rõ rệt là cách cô nhìn về danh vọng.
Nếu ngày xưa, ánh đèn sân khấu là tất cả, thì bây giờ, nó chỉ là một phần nhỏ trong cuộc đời. Cô trân trọng tình cảm khán giả dành cho mình, nhưng không còn sống chết vì những tràng pháo tay. Những lời khen chê trên mạng xã hội, những bàn tán ngoài kia vẫn tồn tại, nhưng không còn chi phối cảm xúc của cô như trước. Sau khi đã đi qua đỉnh cao lẫn vực sâu, Việt Trinh hiểu rất rõ, thứ quan trọng nhất không phải người khác nghĩ gì, mà là mình có ngủ yên được với chính mình hay không. Trong những chia sẻ hiếm hoi, cô thường nhắc đến hai chữ biết đủ với những gì mình đang có, biết đủ với số phận đã trao, cả phần may mắn lẫn phần thử thách, biết đủ để không trách móc mãi một phiên bản trẻ dại của bản thân năm nào. Chính sự biết đủ ấy giúp cô thôi dằn vặt, thôi tự trừng phạt mình, để còn sức mà sống tốt hơn cho quãng đời về sau. Hậu hào quang, cuộc sống của Việt Trinh không còn những khung hình rực rỡ, nhưng lại có một vẻ đẹp khác, trầm hơn, chính hơn. Đó là vẻ đẹp của một người phụ nữ đã thấm thía cái giá của sai lầm, chấp nhận nỗi ân hận như một phần quá khứ, và bình tĩnh bước tiếp. Không cần phải trở lại đỉnh cao như xưa, chỉ cần mỗi ngày trôi qua, cô thấy mình bớt một phần nặng nề trong lòng. Như vậy đã là một dạng hạnh phúc. Với nhiều khán giả, có lẽ hình ảnh đẹp nhất của Việt Trinh không chỉ là những thước phim năm nào, mà còn là dáng vẻ bình thản của cô hôm nay, không chạy trốn quá khứ, nhưng cũng không để quá khứ nhấn chìm, không còn đứng giữa ánh đèn chói lóa, nhưng vẫn giữ được một khoảng sáng rất riêng trong lòng người hâm mộ. Nếu như hào quang sân khấu từng là trung tâm của mọi lựa chọn khi còn trẻ, thì sau này, trục xoay cuộc đời của Việt Trinh dần dịch chuyển về phía gia đình. Sau những biến cố, cô nhận ra có một thứ ở lại bên mình lâu hơn mọi tràng pháo tay. Đó là những người thân không quay lưng, và đứa con cần mình mỗi ngày. Không phải vì mình là ngôi sao, mà vì mình đơn giản là mẹ. Gia đình, với Việt Trinh, không phải kiểu tổ ấm lúc nào cũng nói những lời đẹp đẽ. Đã có những giai đoạn họ lo lắng, buồn lòng, thậm chí khó chấp nhận những gì con gái phải đối mặt giữa dư luận. Nhưng sau tất cả, đó vẫn là nơi cô có thể trở về, ngồi xuống ăn một bữa cơm bình thường, nghe những câu hỏi rất giản dị: con có khỏe không? Dạo này ngủ được không? Chính những điều tưởng như nhỏ nhặt ấy giúp cô đứng vững lại, không bị cuốn trôi hoàn toàn bởi những cơn bão ngoài kia. Điểm tựa lớn nhất, dĩ nhiên, là con. Làm mẹ trong bối cảnh từng trải qua nhiều sóng gió, Việt Trinh không có được sự an yên trọn vẹn như bao người phụ nữ khác. Nhưng cũng chính vì vậy, cô ý thức rõ ràng hơn về sức nặng của từng lựa chọn. Ngày xưa, cô có thể nông nổi với chính đời mình. Bây giờ, bất cứ điều gì cô làm, cô đều tự hỏi: việc này có ảnh hưởng gì đến con không? Nỗi ân hận lớn nhất đời, sai lầm từng khiến hình ảnh mình sụp đổ, trở thành lời nhắc thầm: phải sống thế nào để con không phải gánh thêm bất cứ tổn thương nào từ quá khứ của mẹ. Trong cách dạy con, cô không cố tô vẽ mình như một người hoàn hảo. Thay vì kể những câu chuyện rực rỡ về thời huy hoàng, cô chọn cách nói nhiều hơn về bài học sau vấp ngã, sống tử tế, biết chịu trách nhiệm với hành động của mình, trân trọng những người luôn ở bên cạnh khi mình không còn đứng trên ánh đèn. Danh tiếng, tiền bạc, thành công được cô nhắc đến như những thứ có cũng được, không có cũng không sao nếu so với sự bình an của một người. Về sự nghiệp, sau nổi tiếng, Việt Trinh không cắt đứt hoàn toàn với nghệ thuật. Dù xuất hiện ít hơn, cô vẫn thi thoảng nhận lời tham gia một vài dự án phù hợp. Có khi là một vai diễn khách mời, có khi là một vị trí sau hậu trường, hoặc đơn giản là xuất hiện trong một chương trình để trò chuyện, chia sẻ lại chuyện cũ với tâm thế nhẹ nhàng. Nghệ thuật vẫn là một phần trong máu thịt, nhưng không còn là thứ duy nhất định nghĩa con người cô. Điều khác biệt là cô biết chọn lọc hơn. Không phải vai nào, lời mời nào cũng nhận. Sự cân nhắc không chỉ dựa trên kịch bản hay mức cát-xê, mà còn dựa trên cảm giác. Việc này có khiến cuộc sống gia đình xáo trộn không? Có làm mất đi khoảng thời gian dành cho con, cho bản thân hay không? Nói cách khác, thay vì xoay gia đình xung quanh công việc như trước, cô xoay công việc cho phù hợp với gia đình hiện tại. Ở một khía cạnh khác, sự nghiệp sau nổi tiếng của Việt Trinh còn nằm ở những điều không gắn với ống kính. Đó là hình ảnh một người phụ nữ trưởng thành hơn qua cách ứng xử, chọn im lặng đúng lúc, biết dừng ở chỗ cần dừng. Cô không chạy theo xu hướng xuất hiện dày đặc để giữ tên, cũng không cố gắng làm mọi thứ rầm rộ để chứng minh mình vẫn còn sức hút. Sự lặng lẽ ấy, với nhiều người,
chính là dấu hiệu của một giai đoạn chín mùi. Có lẽ, nếu không từng đi qua những năm tháng ồn ào và sai lầm, Việt Trinh sẽ không có được cách nhìn ấy. Nỗi ân hận lớn nhất đời từng khiến cô rơi vào những đêm dài trăn trở, giờ đây được hóa giải phần nào qua lựa chọn sống vì gia đình, vì con và vì sự bình an nội tâm. Không ai có thể quay ngược thời gian, nhưng mỗi ngày sống tử tế hơn, nhẹ nhàng hơn cũng là một cách âm thầm sửa sai với chính mình. Với khán giả, họ có thể nhớ đến cô bằng những vai diễn năm nào. Còn với gia đình và con cái, họ nhớ đến cô bằng những điều rất khác. Một người phụ nữ đã vấp ngã nhưng không nằm lại. Một người mẹ cố gắng làm tốt nhất trong phần đời còn lại. Ở đó, danh xưng người đẹp Tây Đô chỉ còn là kỷ niệm. Điều ở lại lâu hơn là cách cô chọn làm người sao nổi tiếng. Khi nhắc đến Việt Trinh, nhiều người vẫn sẽ nhớ ngay đến hai chữ quen thuộc, người đẹp. Nhưng nếu chỉ dừng lại ở đó, có lẽ là quá ít. Thứ cô để lại cho khán giả và thế hệ sau không chỉ là đôi mắt buồn trên màn ảnh, mà còn là một câu chuyện đời đầy đủ sáng, tối, đủ vấp ngã, đứng dậy, đủ để người ta nghĩ nhiều hơn là chỉ xem rồi quên. Vì nghệ thuật, những vai diễn của Việt Trinh đã trở thành một phần ký ức của cả một thế hệ khán giả lớn lên cùng phim Việt trên băng, trên truyền hình. Hình ảnh người phụ nữ đa đoan, chịu nhiều tổn thương, nhưng vẫn giữ được sự mềm mại trong cách yêu, cách chịu đựng, đã in sâu vào tâm trí người xem. Nhiều diễn viên trẻ sau này, khi nói về hình mẫu họ từng ngưỡng mộ, vẫn nhắc đến cô như một biểu tượng của khả năng biểu cảm. Chỉ cần ánh mắt đổi sắc, cả câu chuyện trong nhân vật như được kể lại mà không cần lời thoại. Nhưng di sản của Việt Trinh không dừng lại ở kỹ năng diễn xuất. Điều khiến câu chuyện của cô có sức nặng với lớp trẻ chính là cách cô đối diện với sai lầm của mình. Cô không phủ nhận, không cố làm như chưa từng có gì xảy ra, cũng không dùng bi kịch để xin thêm lòng thương hại. Cô chấp nhận rằng mình đã từng chọn sai, đã từng để cảm xúc dẫn đường và đã phải trả giá. Cách cô nói về quá khứ, nhẹ nhưng không lảng tránh, khiến nhiều người nhận ra rằng ngay cả người nổi tiếng cũng có quyền sai, quan trọng là sau đó họ sống như thế nào. Đối với những nghệ sĩ trẻ đang bước vào nghề, hành trình của Việt Trinh giống như một tấm gương hai mặt. Một mặt cho thấy vẻ lấp lánh của hào quang, được yêu mến, được săn đón, được đứng ở vị trí mà ai cũng mơ ước. Mặt còn lại nhắc khẽ, nếu không giữ được sự tỉnh táo, nếu để những lựa chọn riêng tư trượt khỏi tầm kiểm soát, thì chính ánh sáng ngày hôm nay có thể biến thành cái bóng đè nặng ngày mai. Ở góc độ nào đó, nỗi ân hận của cô trở thành một lời nhắc nhẹ nhưng rõ ràng cho thế hệ sau về giá trị của sự cẩn trọng. Với khán giả, cách mà Việt Trinh sống trong những năm hậu hào quang cũng tạo nên một dàn ảnh hưởng khác. Nó khiến người ta nhìn lại thói quen thần thánh hóa nghệ sĩ. Từ câu chuyện của cô, nhiều người hiểu rằng phía sau gương mặt được điểm trang kỹ lưỡng, phía sau mỗi bức ảnh lung linh, vẫn chỉ là một con người có thể sai, có thể vấp, có thể ân hận. Điều đó không làm người nghệ sĩ bớt giá trị đi, mà ngược lại, khiến sự cảm thông dành cho họ trở nên trưởng thành hơn. Một phần di sản khác nằm ở cách người ta nhớ về cô. Có người nhớ vẻ đẹp một thời, có người nhớ những bộ phim gắn liền với tuổi thơ, có người lại nhớ hình ảnh cô của bây giờ, trầm hơn, chín chắn hơn, không còn ồn ào nhưng cũng không trốn tránh. Tất cả những mảnh ghép đó tạo thành một Việt Trinh đầy đủ, không phải tượng đài hoàn hảo, mà là một con người đã đi qua đủ sóng gió để biết trân trọng sự bình yên. Và chỉ nỗi ân hận lớn nhất đời, sai lầm khiến cô mất nhiều hơn cả sự nghiệp, vô tình trở thành một phần trong di sản đó. Không phải theo nghĩa tiêu cực, mà theo nghĩa, câu chuyện của cô giúp người khác dừng lại một chút trước khi đưa ra những quyết định quan trọng cho đời mình. Nếu có người trẻ nào đó, khi đứng trước một lựa chọn mạo hiểm, bỗng nhớ đến hành trình của Việt Trinh và tự nhủ mình phải nghĩ kỹ hơn, thì ở một góc nhỏ nào đó, cô đã truyền đi được một ảnh hưởng tốt. Cuối cùng, có lẽ điều đáng quý nhất trong di sản của Việt Trinh là cách cô chấp nhận chính mình, chấp nhận đã từng sai, chấp nhận đã từng để nỗi ân hận chi phối, và cũng chấp nhận cho bản thân cơ hội được sống tiếp một cách tử tế. Diễn xuất có thể được ghi lại bằng phim ảnh, nhan sắc có thể được lưu giữ trong những bức hình cũ. Nhưng chính thái độ ấy mới là thứ âm thầm lan tỏa, lắng lại lâu trong lòng người. Nhìn lại chặng đường của Việt Trinh, người ta thấy đủ mọi gam màu mà một đời người có thể đi qua. Từ cô bé tỉnh lẻ ôm mộng bước vào nghệ thuật,
đến minh tinh ở đỉnh cao danh vọng, từ những quyết định sai lầm đẩy mình vào tâm bão dư luận, đến những năm tháng âm thầm sống chung với nỗi ân hận và tự đi tìm lại sự bình yên cho tâm hồn. Nỗi ân hận lớn nhất đời cô, sai lầm khiến cô đánh mất nhiều hơn cả sự nghiệp, không phải để chúng ta khơi lại chỉ để tò mò hay phán xét. Nó giống như một dấu mốc để mỗi người tự soi lại mình, trong khoảnh khắc ta tưởng mình đang nắm cả thế giới trong tay. Liệu ta có đang đánh đổi thứ gì đó quá lớn mà chỉ nhiều năm sau mới nhận ra? Việt Trinh không phải là một huyền thoại hoàn hảo. Cô là một người phụ nữ từng vấp ngã, từng để quá khứ đè nặng lên mình, nhưng cuối cùng vẫn chọn cách đứng dậy, sống chậm hơn, tử tế hơn và dám nhận lỗi với chính mình. Có lẽ chính điểm không hoàn hảo đó lại khiến câu chuyện của cô chạm vào nhiều trái tim hơn. Nếu anh chị vẫn còn yêu mến người đẹp Tây Đô năm nào, hãy dành một khoảnh khắc để nhìn lại hành trình của cô không chỉ bằng đôi mắt người xem phim, mà bằng sự thấu hiểu dành cho một con người đã phải trả giá thật sự cho những lựa chọn của mình. Và nếu anh chị muốn tiếp tục đồng hành cùng những câu chuyện đời, nghề như thế này, xin mời nhấn đăng ký kênh để chúng ta còn gặp lại nhau trong những số tiếp theo.